sa ran to su che do ye la di san miao san pu do xie. Namo sa Namo ta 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 to ya la ya la ha de tam ye tam bo ta bo. Namo ta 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 to ya la ya la ha de tam bo ta. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma. 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom and thus come once true and actual being. Wu Shan Shen Shen Wei Miao Ma Ban Jian Ban Jian An Zhao Yin Wo Jin Jian Wen De Shou Ji Yan Jie Ru Lai Zhe Shi Yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors and so forth. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hoa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức anh như Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang rồi,各位比丘尼，各位善知识朋友都佛。Today is the 7th of July, 2011. We're in Rosemead lecturing on the Amitabha Sutra. We're on slide 362. Okay, today is the day before the final day of the 4G Purification Week. And I wonder if anyone has any things I'd like to say. Hôm nay là ngày thứ 6 của cái Phật thất. Có ai có cái muốn nói gì không? Muốn đem ra cho chị bạn gì không? Okay, I'm going to wait until tomorrow night where you can share all your experience for the entire week. Vì muốn đợi tối ngày mai mới là đề cập những cái chuyện, những cái kinh nghiệm quý vị tuần vừa rồi ha. Okay, I can wait until tomorrow night. All right. Slide 362. Shakyamuni Buddha helped countless living beings. Shakyamuni Buddha, when he came to our world, and he stayed here in our world for around 80 years. After he became enlightened, he taught for 50 years. And during the 50 years, he's helped a tremendous amount of living beings. Ngài Thích Ca Mâu Ni Phật ở đây sống 80 năm. Thì 30 tuổi thì đắc đạo, rồi dạy chúng sanh 50 năm, chuyển pháp luân 50 năm. Trong 50 năm như vậy thì Ngài đã chuyển hóa và giúp đỡ vô lượng chúng sanh. Among the one who's translating in Chinese for Ruchi. Among the people he helped, they range from the lowly arhats or lower. Những người mà Đức Phật Thích Ca đã giúp là có thể là dưới A-la-hán và A-la-hán, trên A-la-hán. And he also helped very high level bodhisattvas as well. Ngài cũng đã chuyển hóa với nhiều người Bồ Tát về Mahantát. And so he did all that in the span of 50 years. Ngài làm như vậy rồi, trong 50 năm làm lại chuyện như vậy. Ngược lại, Ngài A Di Đà Phật thì cái thọ mạng của Ngài nó vô tận kiếp. Whereas Amitabha Buddha's lifespan is limitless, countless, so much longer. Therefore, you can imagine that he crossed over a lot, even a lot more living beings in his real life than Shakyamuni Buddha has done here in this land. Bởi vậy,
ngài A Di Đà đã hóa độ nhiều chúng sanh hơn là không thể tưởng tượng, hơn là ngài Thích Ca Mâu Ni có thể hóa độ ở đây. Okay, any questions? Yes. We're wondering if, since Amitabha has been a Buddha It's not for... on. What's that? It's not on. Here it's on. Yeah, just put it closer. Okay. Since Amitabha has been a Buddha for a long time already, if Shakyamuni Buddha ever practiced there as a bodhisattva, is there anything about that mentioned? No, there's nothing written about that. I don't know. When I answer the questions, I don't know. Câu hỏi là tại vì ngài A Di Đà Phật đã thành Phật từ lâu rồi, thì không biết là ngài A Di Đà, ngài Thích Ca Mâu Ni có tới trên phương Cực Lạc tu chưa? Tôi nói tôi không biết, sách không có đề cập. Có ai biết không? Có ai biết chuyện này không? Anyone knows about it? I never heard of it before. But that's typical Thomas. He asks the questions I find very hard to answer. Ông này kêu hỏi mấy câu hỏi mà tôi trả lời không được. Why do you ask? Tại sao hỏi? What's the point? I don't know, I guess it's just, for me, interesting to see how the elements fit together. I mean, like, there's this other aspect, we were just kind of talking about this earlier today, but I guess there's a passage where it's saying that Shakyamuni Buddha actually attained Buddhahood a long time ago, not just like 2,500 years ago when he appeared. Yes, that's the fact, yes. I was curious about that. And I remember in the Lotus Sutra, I think hearing a line where he's saying that he actually didn't enter Nirvana, that itself is an expedient, or I don't know, I was just curious about some of those aspects. Nói là có mấy kinh bạn đề cập là ngài Thích Ca Mâu Ni đã thành Phật từ lâu rồi, tôi nói đúng. Phật từ lâu rất nhiều kiếp trước phải thành Phật cách đây mấy ngàn năm rồi. Cách đây mấy ngàn năm ngài chỉ thể hiện thành Phật để mà tới giúp cái cõi này thôi. A few thousand years ago, he manifested becoming Buddha. Here is our world. Only as an expedient, he's a Buddha a long time ago. And it's documented in a Lotus Sutra where he did become Buddha a long time ago. Trong kinh Pháp Hoa là nói như vậy. Ngài Thích Ca Mâu Ni đã thành Phật từ lâu rồi, không phải là mới thành Phật đây đâu. I'm not sure that the path is crossed, because you have to realize that the cosmos, the universe, has so many Buddha lands that they don't necessarily have to go through Amitabha's pyramid. Quý vị phải biết cái pháp giới này rất nhiều cái cõi thế giới, thành không phải cần thiết phải đi qua cái cõi ngài A Di Đà mới thành Phật được, nên tu cần qua khỏi. In fact, the number of Pure Lands out there is limitless. Thì ra cái số lượng của những cái cõi tịnh độ đó nó vô tận, nó có nhiều không thể đếm được. Okay, so it's from a logical perspective, since it's not mentioned, it probably means that he didn't go through Amitabha's pyramid, because he would have mentioned it. It was such an important fact. Nếu nói về phương diện đó thì nếu tại vì trong những kinh điển mình đọc nó cũng có cái nó nêu ra là ngài A Di Đà Phật đã từng qua cái phương Cực Lạc rồi, cái đó có thể là chắc là ngài chưa qua mà phải là những đường tu hành. All right, any other questions? Yeah.
guess I was just wondering about that other aspect. If you could speak about Shakyamuni Buddha's. Is that correct that there's a passage where he says that he did not enter still extinction? Ok, câu hỏi khác là nói A Di Đà Phật, ngài Thích Ca Mâu Ni Phật không có nhập diệt, không có nhập niết bàn, có đúng hay không? That is true. He never entered Nirvana. From the perspective of living beings, looking at it as entering Nirvana, actually he doesn't enter nor does he exit Nirvana. Thì về cái phương diện chúng sanh chúng ta thì chúng ta là đang mê muội, thành là khi mà nói chuyện niết bàn thích lắm, muốn thích nhập niết bàn. Còn khi quý vị thành Phật rồi á, thì quý vị cũng có nhập niết bàn đâu, quý vị không còn nhập, cũng không còn xuất. When you become a Buddha, you no longer enter Nirvana nor exit Nirvana. You are Nirvana. Okay, you're there. You never leave it. So there's no entry, there's no exit. Khi mà quý vị thành Phật rồi á, thì quý vị luôn luôn ở niết bàn, quý vị không bao giờ rời niết bàn hết. Thành không thể nào nói Phật nhập niết bàn hoặc là Phật rời niết bàn. However, nhưng the Buddhas decide, occasionally they decide to manifest becoming a Buddha again. Nhưng vì các chư Phật quyết định rằng là thỉnh thoảng ngài thể hiện làm thành Phật lại nữa. Okay. So what happened is that he would manifest something like Shakyamuni Buddha, a transformation body. Thành chư Phật mới hiện ra một cái thân gọi là cái ứng thân, một cái hóa thân. Như chẳng hạn như ngài Thích Ca Mâu Ni Phật là một cái hóa thân thôi. So they manifest becoming, going to a world, being born to a world, growing up confused. Các ngài thể hiện ra một cái sinh vào một cái quả như quả Ta Bà này, sinh trưởng nên trong cái lúc sinh trưởng như vậy bị khổ sở, bị mê muội. He became when he underwent birth in this world, Saha world, he was confused. He had problems, so they manifested that process to go that people, living beings, have to go through to attain enlightenment. Eventually, these Buddhas, these transformation bodies, become enlightened and become a Buddha, and they started teaching as a Buddha. And những cái họ thể hiện cái thân những cái hóa thân như vậy thì cũng phải trải qua một cái thời kỳ bị mê muội, bị tối tăm, rồi xong rồi khổ sở, rồi tu hành cực khổ mới thành được Phật. Thành Phật được rồi á, chứng Phật rồi thì bắt đầu dạy giáo hóa chúng sanh thời gian rồi thì mới thể hiện nhập niết bàn, có nghĩa là thể hiện chết, mới gọi là nhập niết bàn. And eventually, when they're done teaching, then they manifest, like Shakyamuni Buddha, manifest entering nirvana, or man manifesting death, meaning that the time in the Saha world has come to an end. Therefore, the end manifests in the form of death. And they put it in the terms, very nice words, like entering nirvana, or certifying the stillness, all the different words. Basically, it only means that it comes to an end. The transformation body of Shakyamuni Buddha has run its course. Therefore, it's time to go. And they call it entering nirvana. Thì những cái hóa thân của ngài như ngài Thích Ca Mâu Ni vậy đó, khi mà làm xong việc rồi thì phải ra đi, không để ở ngoài nữa. Lúc mà ra đi mới gọi là nhập niết bàn, mới gọi là nhập diệt. And actually, the entering nirvana there refers to the transformation body. Thành nói nhập diệt đó là nói về nhập niết bàn, đó là nói bàn về cái hóa thân của Phật thôi. When you look from the Buddha itself, the Buddha Dharma body, nói về cái pháp thân Phật thì không có nhập niết bàn, không có rời niết bàn. When you talk about the Dharma body, the
transformation body. The Dharma body is the Dharma realm. It doesn't leave it. It doesn't exit or enter the Dharma, the cosmos, the universe. Cái pháp thân của Phật Phật có ba cái thân: pháp thân, hóa thân với là báo thân. Pháp thân của Phật là thiệt ra là cái pháp giới, cái vũ trụ này. Thành vì như vậy, khi nói về phương diện pháp thân thì cũng nói đi, cũng không nói rời nữa. That's why when they talked about the Shakyamuni Buddha not really entering Nirvana, he's referring to the Dharma body of Shakyamuni Buddha, which really does not enter or exit Nirvana at all. Does it help? It's slightly confusing to the people who are not initiated, but it's a concept you get used to when you hear more of this. Cái quan niệm về ba cái thân đó, pháp thân, ứng thân, cái báo thân nó khác, nó hơi lộn xộn một tí. Nghe nhiều lần cái vị từ sẽ quen. You have to listen to this more often, and you get the hang of it. So Shakyamuni Buddha could manifest another transformation body, potentially, in another world or this world. Yes. In fact, the Buddhas are very busy. They have many transformation bodies all over the universe. They never have one body. They manifest limitless transformation bodies throughout the universe, the cosmos, to teach living beings. Câu hỏi là như vậy, Ngài Thích Ca Mâu Ni có hiện thân nào chỗ nào khác không? Tôi nói đương nhiên có chứ. Mấy chư Phật là rất là bận rộn, khi nào cũng giáo hóa chúng sanh. Thành ra Ngài Thích Ca Mâu Ni thì ra cũng hóa thân ở đây đâu không, mà là hóa thân ra khắp tất cả pháp giới. Okay. It doesn't necessarily manifest as another Buddha somewhere else. It could manifest as, let's say, a child. Chẳng hạn như ứng thân của Phật có thể hiện ra là một cái thân một người con nít, because he goes there to as a child to teach her mother. Ông hiện ra là một người em bé con nít để mà giáo hóa người mẹ của cô. Okay. The good news is that the Buddhas are everywhere. Sự thật là như vậy này. Chư Phật hiện diện ở khắp nơi. They are very, very active. Chư Phật rất là bận rộn. They're constantly teaching. Khi nào cũng dạy chúng sanh. Okay. It's not unusual for you to encounter a transformation body of the Buddha and you simply don't recognize it. Thực thật là quý vị đã gặp mấy cái hóa thân Phật rồi nhận mỏng ra thôi. Okay. All right. Any other question? I know must be khác không? Yes. You want to turn on the lights because people may be taking notes or looking at books or looking at their computer screen. Yeah. Kính bạch pháp sư có nói là người tu thiền nhập định thì khai mở trí huệ như vậy, tại sao người tu thiền nhiều là họ không phát nguyện vãng sanh Tây phương, phần nhiều là họ tự tu mà vậy là cái trí huệ đó là trí huệ như thế nào, tại sao họ không tin vào cái Tây phương? Question: the people who practice chant, it is said you practice meditation, chant, and you will be able to unfold your wisdom based your quiet samadhi, concentration power. Is the ladies over there, are they English or Chinese or Vietnamese? Do you know? Vietnamese is okay? When you see new people, you need to take care of them. They don't usually hang around for very long, so at least be nice to them. You have to be more customer, more user friendly, because never mind. Okay,
Chinese or Vietnamese? Oh, Vietnamese. Okay. Now, câu hỏi mình học thiền. The question is, so you practice meditation, practice chant, you acquire samadhi power, and with samadhi you unfold your wisdom. So what kind of wisdom is that? How come they don't try to get rebirth to the Western bliss Pure Land, to the Pure Land? I don't know. I don't know those chant practitioners, so I'm not sure. But I could try to answer you from my perspective. Hỏi như vậy tôi không biết trả lời sao, tại tôi không quen mấy người đó, những người mà họ tu thiền mà họ không có chịu phát nguyện bản sanh, tôi không quen mấy người đó nữa. Tôi trả lời cho họ không được. Tôi trả lời về cái phương diện của tôi thôi. So Jasmine, what do you think? Someone asked you that question. How do you answer that? You don't know. See, we are so similar. We sit there and we put our palms together like we do in meditation. And so someone asks a question about meditation. Yeah, I'm sorry, I don't know. That's so Jasmine-like. Okay. Anyone wants to give it a shot? Ai có muốn có ý kiến gì không? Tại sao người ta tu thiền mà người ta không có phát nguyện bản sanh? Why not? Yes? Maybe they haven't planted those roots for recitation or practicing Pure Land in the past, so they don't have affinities with that. Có thể không có duyên với pháp trình độ. Okay. I think his question means that how come they are so sure of themselves? What makes them think that they can make it with a chant Dharma door? And what if they don't? Is that what you're alluding to? So you have to read between the lines and try to understand what he's really asking. Thế ông hỏi thẳng. This is so Vietnamese, so Asian. You always speak between the lines, try to kind of guesstimate what you're trying to ask. Mấy người Á Đông nói chuyện không có hỏi thẳng được. Chỉ như ông này hỏi có nghĩa là tại sao mấy người mà tu thiền mà có tự tin đến độ như vậy, trường hợp mà lỡ mà họ mà không có giác ngộ được, họ không có được giải thoát thì làm sao bây giờ? Ý ông hỏi như vậy đó. It's because the teacher is not good enough. Tại sao như vậy? Vì những người thầy của họ không được giỏi. Và anh sẽ coi như đúng không? Đúng không? Không đồng ý. Tại vì cái người thầy khi mà nhận học trò phải nhìn cái căn cơ người học trò. Because from my perspective, when you accept a pupil, you need to look at the pupil's potential and teach the Dharma door is appropriate to the student. Cái người thầy khi mà nhận học trò đó, giúp đỡ người học trò thì phải nhìn cái căn cơ người học trò để dạy cái pháp mà giúp người học trò được. Okay. As far as I'm concerned, đối với cá nhân tôi, my objective, a teacher's objective, is to help you obtain liberation, to help you end your suffering. Đối với quan niệm của tôi, người thầy là cái người trách nhiệm người thầy là giúp đỡ học trò liễu sanh tử, thoát cái khổ. Because the teacher recognizes what kind of suffering you have. Tại sao như vậy? Tại những người thầy mà giỏi, người ta nhìn được thấy được cái khổ của vị, cái loại khổ gì, muốn giúp cái vị thoát cái loại khổ. So they want to teach you something
I want to guide you so that you eventually will end your suffering. Cái người thầy thấy được cái khổ của người học trò, thầy muốn giúp cái người học trò đó cái cơ hội để họ thoát được cái khổ. Okay? It's not, the teacher is not interested, from my perspective, in teaching Chan or Pure Land or anything for that matter, or a secret school or something. Đối với tôi, cái người thầy giỏi, họ không có kẹt vào cái thế là phải dạy thiền, hoặc phải dạy tịnh độ, hay là phải dạy mật tông, hay là phải dạy giáo, hay là phải dạy luật. Họ dạy bất cứ pháp môn gì để giúp học trò của họ đắc cái dạy. Đó là cái việc đầu tiên, cái quan trọng nhất của người thầy, giúp người học trò thoát. Okay? So, to me, a good teacher is the kind of teacher that is bent upon helping the pupils obtain liberation. It's not stuck on any dharma. That's why the question is a very good question. Vậy câu hỏi rất là hay. Tại sao mà người ta dám học thiền mà người ta ra người ta không quan trọng cái trình độ? Okay. Thì tôi trả lời cái phần lớn người học thiền là họ không biết, vì người thầy họ không biết hướng dẫn cho họ. Nếu cái người thầy dạy thiền, người thiền sư mà có khả năng thì dạy thiền cho những người có khả năng để mà học thiền. Còn nếu người thiền sư mà thấy người học trò mình chưa đủ khả năng á, thì dạy họ tịnh độ hay dạy phương pháp môn khác. Cái đó là thiệt sự thiền sư nó sẽ giỏi như vậy. Chẳng hạn như so from my perspective, if you have a Chan master who looks at his or her pupil and realizes this person can make it, then he or she can teach the pupil, let's say Chan. Yes, honey. On the other hand, if the pupil doesn't have the potential, and the teacher, suppose the teacher, the pupil something else. Could be Pure, could be Vinaya, could be Tantric, you name it. Okay. So the Chan master is not stuck on Dharma doors. The better Chan masters are not stuck on Chan. Sự thật là như vậy. Những cái vị về thiền sư mà thiệt sự giỏi đó, họ không có kẹp là phải dạy thiền đâu. Vì lầm rồi. Mấy thiền sư hoàn toàn phải dạy thiền không đâu, phải dạy đủ thứ hết. And let me have news for you. The Chan masters teach all sorts of Dharma doors, not only Chan. Những người thiền sư mà giỏi, giác ngộ rồi, họ đều dạy đủ loại pháp môn, họ không phải dạy thiền không. Similarly, thank you. You have a straw? Yeah. Okay. See my arm? I don't know what I'm talking about. That's why I take things very lightly. Insert jokes here and there, because I know what I'm saying is not that important. Nhưng mà những cái người mà thầy dạy tịnh độ đó cũng vậy. Người dạy tịnh độ không có dạy tịnh độ không đâu. Người thầy thực sự mà giỏi, nó dạy vừa thiền vừa tịnh độ vừa mật tông vừa đủ thứ. Similarly, the Pure Land teachers who are good, they're not stuck on the Pure Land Dharma door. They teach Chan as well. They teach Tantric as well. They teach all sorts of Dharma doors. Okay? Why is that? Tại sao như vậy? Since we are Pure Land temple, so we talk about Pure Land. I don't want to talk about Chan because Chan is just too advanced for it. Mình là cái chùa của Tịnh Độ, thì mình nói chuyện Tịnh Độ, ta nói chuyện thiền tôi không dám nói, tại mấy cái chuyện thiền cao siêu tôi không hiểu được, phải để mấy thiền sư nói. I leave it to the Chan master to discuss Chan. Okay, I'm just a small time monk. For example,
let's say that you're teaching in our temple, we teach Pure Land, như chùa chúng ta nó dạy Tịnh độ. And in walks a person who has the potential to become enlightened in this lifetime. Chẳng như có một người bước vào đây, có căn cơ để có thể giác ngộ kiếp này. Okay? If such a person arrives, nếu có người tới như vậy, okay, we'll try to teach a person no Pure Land all the stuff as well. Cái người nào mà tới có căn cơ như vậy, chúng tôi sẽ dạy đủ cái loại pháp môn khác để giúp họ giác ngộ sớm hơn tốt. Because remember, the purpose of a teacher is to help you obtain liberation as soon as possible. Cái nhớ như vậy này, cái người thầy, cái hoài vọng của người thầy, cái mục tiêu người thầy là muốn giúp cái vị đắc giải thoát càng sớm càng tốt. Ok? Tại vì nếu mà để quý vị đợi cái vị bản sanh mới được giải thoát thì nó hơi trễ một tí. Anh phải dạy cái việc pháp môn khác để mà thành công sớm hơn. So for example, to make you wait to obtain rebirth of the Pure Land might take a little bit of while. Might take a little while for you youngsters, young people like that. It might be another at least 5 years. Mấy người trẻ như quý vị phải đợi chắc phải 5 năm nữa mới hy vọng được bản sanh được. Okay. Đến lúc chết được mới bản sanh, phải trụ ẻm nha. So the objective is to help you obtain liberation as quickly as possible. Cái mục tiêu người thầy giúp cái vị đắc giải thoát là sớm hơn tốt. Không phải là phải dạy pháp môn gì, kẹt pháp môn gì hết. The good teachers are not stuck on any single Dhamma door, as far as I'm concerned. Okay. For example, tại sao tôi nói như vậy? Tại vì tôi nhìn cái gương của thầy tôi đó, ngài Tiên Hóa đó. Because I see my teacher's example. When he first started, he was known as a chant master. Lúc nào bắt đầu dạy thì ngài được nổi tiếng là thiền sư. Tại sao như vậy? Tại hồi đó cái thiền ngài dễ sợ quá. Tại tôi nói thiền sư cho tôi biết là ông thầy ông dữ. So I don't know why he was called a chant master originally, but I think it probably may have something to do with the fact his chant skills are so advanced. And therefore, it's an expedient for the other chant masters and the other masters to recognize his superiority. Thành khi mà hồi đó lúc bắt đầu thầy là muốn cho người ta biết là để cái dùng cái phương tiện để cho người ta thấy rằng cái công phu của ngài Tiên Hóa rất là cao, thành dạy thiền. That's one reason để những người khác biết là cái thiền trong cái Phật giáo cái thiền coi là cái pháp môn cao hơn cho người thường khác. Because in Buddhism, the meditation is considered the Dharma door for the people who are superior cultivators would practice meditation. And therefore, when you hear of a master who's called a chant master, it's considered to be a special kind of superior master. Okay, thành ra thường nghe cái vị nghe thiền sư mình để mình tâm mình sinh cái lòng kính nể, tại vì người thầy là chuyên môn dạy những cái người mà có căn cơ cao thôi, còn người thấp như mình không có thành dạy. So what happens is that if you hear of a chant master, you have to be respectful of Jasmine, okay? And because this is a kind of teacher who specializes in teaching and converting the people who are superior roots, superior students, and they wouldn't have time for low-level people like us. Okay? This is the belief in Buddhism. And that's how it first started. Master Srinivas was known as a chant master or dhyana master. Thằng ngài Tiên Hóa lúc mấy cuốn sách đầu tiên mà ngài in ra, okay, sau như vậy thì người ta gọi ngài là thiền sư. Okay. And later on, when he became established, sau khi một ngài nổi tiếng quá rồi, okay, they don't call him a chant master anymore. Sau khi người ta thấy ngài nổi tiếng, biết ngài quá nổi tiếng rồi, người ta không gọi ngài là thiền sư. Tại sao như vậy? Mình mới thấy rằng
cái pháp của ngài nó cũng rộng hơn là thiền. Thành quả thiền sư chưa đúng. Khi họ hiểu được cái pháp của ngài Tuyên Hóa rồi, nên họ mới hiểu rằng cái thiền là nằm trong cái pháp của ngài, cái duy nhất là cũng có dạy. Later on, when he became established, they no longer call him as a Chan master or Dhyana master, because they then began to understand the breadth of his teachings. He includes Chan, he includes Pure Land, he includes all kinds of things. Okay, so to call him a Chan master is not accurate. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Does that answer your question? So in summary, the students who only practice Chan is because maybe they are not taught properly. Nói nó tóm lại, cái người chưa muốn nói tôi chỉ tu trình độ thôi, hoặc tu thiền thôi. Applies to any kind of dharma door. If they say they're so proud, say I only practice Pure Land. I don't do Chan. Or I only practice tantric. I do Tibetan stuff. You guys are inferior, that kind of thing. Mấy người khác nói tôi chỉ muốn tu Mật tông, tôi theo Tây Tạng thôi, tôi theo Mật tông của bên Nhật thôi. Còn cái vị pháp môn cái vị thấp quá, tôi không chơi đâu. Mấy người đó trình độ thấp. Thầy họ cũng thấp. Có cái thái độ như vậy. So to those people who say, I only practice Pure Land, I only practice Chan, I don't practice Tibetan, because my first reaction is that I look at them as their teacher. I don't blame them. I look at the teachers as not understanding Mahayana. Thành những cái người mà học trò mà như vậy á, mở cái miệng nói như vậy á, thì tôi không trách họ, tôi trách thầy của họ. Tôi nghĩ là thầy họ chưa hiểu Phật pháp. Mới dạy mày trách nhà học trò sao. Okay. Any other question? Thắc mắc gì khác không? My master, in the end, he says, cuối cùng thầy chúng nó dạy. Thầy nói sao? Thầy nói là thiệt ra không có sự phân biệt giữa thiền với tịnh độ, với Mật tông, với Đại giáo, với luật, với những cái pháp môn khác, hoặc là Tây Tạng. And he said that if you really understand, there's no distinction between Chan or Pure Land or Tantric and so on. The distinction is only because people are confused. Cuối cùng Ngài kết luận rằng là những cái người còn cái tâm phân biệt giữa tịnh độ với là thiền tông, với là Mật tông, với là Tây Tạng, thì thực sự mấy người đó còn nên buồn, người ta chưa hiểu pháp. Ok, ngày nay tôi mới chụp một buổi chạm người thầy nào của cô đây, cô như không đụng chạm ai hết hả? Tại vì khi nói chuyện nói tầm bậy tầm bạ rồi những cái Phật lòng cô, tại vì sợ cô Phật lòng cô có những cái thần tượng của cô mà thiền sư với là đại sư này nọ. Thầy con chỗ nào vị nào con cũng có tới học hết trơn á. Con đâu có phân biệt cái pháp môn nào đâu. Con cũng không có thấy ai là thần tượng hết trơn á, bởi vì con thấy tôi tưởng cô là qua tôi là thần tượng cô đi chứ trời, cái rầu dễ sợ. Dạ. Nói là rầu thúi ruột luôn. Bởi vì con thấy cái tâm trạng của người mà đưa một thần tượng lên rồi tới chừng có ngày cũng sụp đổ à. Sao con không thích? Trời, cô đối xử cô đối đãi với tôi như thần tượng cô, nhưng mà tôi cứ tưởng lầm ấy. Cô cho uống nước, cô cho ăn, rồi cho tôi thầy con thịnh chua, rồi cô làm như tôi mà cảm tưởng tôi là thần tượng của cô. Giờ tôi biết tôi mới thức tỉnh lại. Thế thầy lại nói chỉ là một cái lát nhỏ thôi, mà thần tượng cô tí nào hết. Thì sự thật mình mới biết sự thật của cái tâm của cô. So I was making fun of her and said, who's teacher there, who's your teacher there, friend today? He said,
No, you didn't teach. Didn't offend any of my teachers. I went through a lot of temples, as you can imagine. She's been around for 50 years. You must have seen a lot of people. And none of them, I look at them all as my teachers, but I don't look at them as my idol. Any of them is my idol. I said, oh my gosh, how could you talk like that? Because the way you've been treating me, like giving me water, giving me food to eat, and food to bring home with me, making sure I get fat, being paying so much attention to me, made me feel like I was your idol. But now the truth comes out, I'm really not your idol at all. Such a deflating experience. Ngày hôm nay có những chán trường dễ sợ. Tu này xong thấy sướng, không thấy tin là sướng. I work hard for the entire day. This is what I get. Okay, anything else? Ai có thắc mắc gì khác không? Khổ lắm, quý vị biết cái tâm trạng người thầy mình. Con chỉ là con chỉ nói con đi xin học hết á. Đâu phải mà cho thần tượng mới là ăn uống đâu bác thầy. Bởi nếu mà tại cái tâm tôi nó nhỏ nhe, khi người ta tử tế tôi cứ tưởng mình là thần tượng. Tôi nói gì với cô trước không có người phụ nữ nào đối với tôi mà tử tế như cô hết. Dạ con đó, tôi biết bao nhiêu người tử thế, là mấy cái thầy, cái con nó ra cũng rác cũng luôn. So she said, no, you misunderstood me. I said, no, you misunderstand me because my entire life, no woman has never been this nice to me. And this, oh, never mind. It's a joke. Okay, any other question? I have mắc gì khác không? Alright, no questions. Then I move on to the next slide. Không có thắc mắc thì tôi nói cái phần phía sau. The interesting thing about the Pure Land Dharmador is appropriate for the majority of us is because you can carry your karma with rebirth. Cái pháp trình độ nó rất là đặc biệt ở chỗ là cho phép chúng ta đối nghiệp bản thân. And this is why the Pure Land Dharmador is considered to be the Dharmador for our time. Vì vậy, cái pháp môn tịnh độ mới được coi là cái pháp môn của cái thời đại này. Okay, because most of us will not make it. Tại một phần lớn chúng ta đều nghiệp nặng quá, thành ra khó mà đạt giải thoát kiếp này. Thành ra cái hy vọng tốt nhất của chúng ta là làm sao mà đạt được bản sanh kiếp mình, đem cái niềm tin có thể phương cực lại. So the objective, see, this is where the Pure Land Dharmador that we teach is slightly different from the other Pure Land Dharmadors. Thành ra cái này là cái đặc biệt của cái pháp môn tịnh độ của chúng tôi dạy ở đây cái chùa này như vậy. Chúng tôi chú trọng và chúng tôi nhấn mạnh sự quan trọng của đối niệm bản sanh, mình phải tin các bản sanh. Cái pháp môn tịnh độ giúp quý vị bản sanh đem cái nghiệp của bản sanh, lo bản sanh đi. Okay? Cái pháp môn lý do pháp môn tịnh độ nó quan trọng là tại vì nó giúp, nó có cho chúng ta cơ hội mà thoát ra được kiếp này, đừng bao uổng cơ hội này. Okay? Mình tu một cái pháp môn tịnh độ, tu một cách nào đó để mình đắc được cái bản sanh kiếp này, chứ đừng có nói là tôi niệm Phật để mà tu bản sanh, cái đó vẫn chưa đủ. Nghe rõ không? See, this is what differentiates from our Pure Land Dharmador from the other Pure Land Dharma, the way other people teach Pure Lands.
The way it's typically taught is that you taught to recite the Buddha's name so that you obtain rebirth. Cái pháp môn tịnh độ người ta dạy, từ nó dạy cái gì, ta nói gì thật để nó vãng sanh. Pháp môn tịnh độ chúng tôi dạy quý vị là chúng tôi dạy quý vị niệm Phật để vãng sanh kiếp này. Khác nhau chừng nữa thôi. The other teacher, they teach you Pure Land, and they spend a lot of time explaining to you about Pure Land and the wonderful Mahayana and Dharma doors, so that you obtain rebirth. We teach you Pure Land so that you obtain rebirth this lifetime. This is why we're teaching it. Okay? Những cái người mà tới chùa này, những người mà gặp được mặt tôi, those of you who came to our temple, those you have met with me and listened to me, my objective is to help you obtain rebirth this lifetime. This is why I'm teaching Pure Land. Lý do tôi dạy cái tịnh độ tôi như vậy là tôi muốn những cái người mà người đã gặp tôi rồi, đã nghe cái pháp rồi, thì tôi hy vọng họ đủ cái phước để họ được đắc cái pháp sanh kiếp này. Okay. Chứ còn nó mà đợi niệm Phật được một vãng sanh thì không biết nào vãng sanh, cái đó đối với tôi bị ảnh hưởng từ Tây phương, tôi không tin cái chuyện đó. Ok. Cứ nói là cứ hứa tôi là bữa nào vãng sanh rồi kiếp này lúc tôi chết tôi đọa xuống địa ngục, lúc nào tôi mới thoát được, khổ à. Tôi không muốn chuyện. You see, I'm influenced by the Westerners. What happened to my white chick? Is she go back now? Is she okay? Huh? She's gabbing? Oh yeah. She has important stuff to do. You see, this is how. No, call her. Just to be between us, this is how much respect I get from my own disciples. Tôi hỏi nó bao just leave her alone. Hỏi học trò tôi ở đâu, cái bà da trắng, tôi hỏi con gái da trắng ở đâu này, thì nó ngoài cái nói chuyện với người khác. Nên tôi nói là quý vị thấy không, người thầy khổ như vậy, dạy nó 4 năm trời này. Bây giờ lúc mình giảng pháp, mình khổ tâm mình giảng pháp, tịnh độ cho nó nghe, giúp hy vọng nó đi tịnh độ để vãng sanh được. Nó đi nói chuyện người khác, khổ cái đường được. Bởi vì cái người thầy mà cái da không có dài, không thể nào làm thầy được. Mình phải giấu cái lòng cái tự ti mặc cảm của mình. Cái tự ti nó nhỏ mình khen nó, cách đây nó tuần mình khen nó, mày giỏi chứ sợ dưỡng thành mình nói pháp. It's fascinating. I just praised her in public just 2 weeks ago. I said, I'm so proud of you. I'm so proud of your accomplishment. She didn't listen to me anymore. She didn't listen to my Dharma talks anymore. Khổ dễ sợ. Rầu ơi là rầu. Mình cũng phải thần tượng, mình cũng phải là còn bị coi thường. Không thần tượng còn đỡ, người thầy còn bị coi thường. See, I'm not no one's idol. I just found out, and I also have no respect from my own disciple. Oh well, never mind. Where was I? Khổ dễ sợ luôn. Khoan để tôi nói, đừng nói như vậy, con từ đợi cho nó xong. Đừng có nói là tôi quên. Where was that? Oh yeah. So the objective of the Pure Land, as long as alive, is that I want to help the people obtain rebirth this lifetime. Mục tiêu của tôi dạy tịnh độ là không phải là chuyện vu vơ đâu. Tôi muốn giúp những cái người mà có căn có cái tạo cái phước để họ được vãng sanh kiếp này. Okay.
That means that I will meet with a lot of people, và tôi sẽ gặp rất nhiều người, rồi gặp tôi là họ không tin cái pháp tịnh độ của chúng ta. I would be meeting with a lot of people who will not believe in our Pure Land Dharma door, and they would miss the boat. It's not my problem. Gặp những người ta thấy mình rồi, gặp mình rồi mà không tin, thành ra lỡ chuyến đò ráng mà chịu. Okay. Any question? Ai thắc mắc gì không? So the Pure Land Dharma door is considered to be the Dharma door of our time because most of us will not make it. Most of us will not be able to end birth or death this lifetime. Tại vì cái pháp môn tịnh độ là nó thích hợp với thời buổi này, thời kỳ này, thời mạt pháp này. Tại vì phần lớn chúng ta sẽ không giác ngộ kịp đâu, kiếp này đâu. Thành phải đem cái nghiệp bản sanh thoát khỏi bị nghiệp thì giác ngộ mới khỏi cái phương cực lạc được. Trong một đời sẽ giác ngộ được thành Phật trong một đời. So it's best that we try to bring our karmas, carry our karmas with rebirth to the Pure Land, and there we can escape suffering and become alive. Okay. Any questions? Thầy cho con hỏi. Hồi nãy thầy có nói ai mà không có tin thì lỡ chiếm đò chịu. Vậy là ai vậy? Những người không tin. Người không tin có hành động rõ ràng họ không tin, đâu phải lỗi. Đúng là thầy, con thấy con nghe nói là thầy đã nhập định rồi mà sao thầy còn nói khổ, thầy còn bị rầu khổ nữa. Khi mà thầy nhập định thầy không khổ, khi mà thầy xuất định thầy mới khổ, thầy nhìn cô thầy buồn. Vậy là cái định. Chừng nào mà tôi có định là tôi không buồn, tôi nhìn cô mà tôi cười khắc như vậy thì tôi đang khổ dễ sợ. Vậy là cái Không có ngược, nó xin lỗi cho nó nói trận. Khi tôi cười hắc như vậy tôi đang nhập định, tôi không khổ. Khi mà tôi mà nói giảng pháp như vậy tôi đang xúc định, tôi đang khổ dễ sợ. Thấy lòng ruột cắt từng khúc như vậy, thấy không đủ, thiếu cái sự yêu thương người học trò của mình. Ok. Thế thì không biết tôi cười tôi cũng nhập định, chứ còn mà lúc mà tôi nói như vậy tôi không nhập định thế nào hết. Tôi cười tôi không cần suy nghĩ tôi nhập định được. cái định nó cũng xuất nhập lên sao? Có Phật mới không xuất nhập, hay còn tôi không phải Phật đâu, tôi là lâu tôi nhập định một lần cái xong tôi xuất. Nhất là lúc cười tôi mới nhập định được. Lúc mà không cười tôi khó nhập định dễ sợ. Cái cười to nha là tôi nhập định dễ nhất. Thì á cái gì cũng biết á, người ta cái gì cái tưởng tôi giả bộ có đâu. Khi mà tôi mà cười mà tít mắt to lò như vậy là tôi đang nhập định mà cái gì cũng biết đó. Nói chuyện ngoan đường. Nghe nói thầy nhập định 17 ngày thì đó thời gian đó là lâu lắm. Thôi đừng nói chuyện như vậy. Ok, next question. Sao nói chuyện thiệt, nói chuyện nó bàn chuyện vui vơ. Tao nói chuyện cười mà nhập định mà có nó ráng chuyện nó bàn đừng bàn chuyện như vậy. Next question. Okay, so this is because of Amitabha's vow. He realizes that this Buddha is kind of strange. I can't figure him out. Cái vì Phật A Di Đà này lạ lắm, tôi không hiểu cái ngài lạ lắm. Tại vì ngài chuyên môn là ngài muốn thành Phật để giúp những cái người mà không đắc giải thoát được, ngài muốn giúp những loài người. Và
nói cái khác A Di Đà Phật thích giúp cái người bà si lô cố không à. See, what I can't figure out this Buddha here is, and I want to say this before Thomas asked me that question, because he asked me this kind of question. He said, why is Amitabha Buddha, he specializes he pays attention to the people who are offenders. They create a lot of offenses. These people are a lot of trouble. So he says, I want to become a Buddha so that I can help these types of people. It's a lot of trouble to help these types of people, and yet he says, I want to help these people. It's fascinating. Okay? What are these types of people? The people who commit the 5 rebellious offenses. Những cái họ phạm tội ngũ nghịch. Meaning that they shed the Buddha's blood, họ làm thân Phật chảy máu. They kill an Arhat, họ giết người A-la-hán. They kill their own father, their own mother, họ giết cha mẹ của họ. They destroy the Sangha's harmony, họ phá cái tăng họ, phá họ ở tăng. Okay. These are considered among the most evil, the top-notch evil you can commit as a person. Cái loại ngũ nghịch là cái loại ác, cái ác mà quý vị có thể tạo được, và cái loại ác mà cực ác mà quý vị làm được là cái loại. Okay. So the Buddha wants to help these types of people because everyone rejects them. Tại sao như vậy? Tại sao Đức Phật muốn sẵn sàng giúp những cái loại người này cực ác như vậy? Tại vì họ quá cực ác thành không ai muốn giúp họ. Quý vị biết không? Họ ác quá thì mình thấy mình tởm, mình sợ, mình chạy, sao mình muốn giúp họ được? Okay. Because when you meet with these evil people, they turn you off, they scare you, they frighten you. You want to run away from them. You want nothing to do with them. Who's going to help them? Who's going to save them? Vì mình gặp những người đó, mình sợ, mình tởm người ta, mình muốn xa lắm người ta, thì làm sao mình giúp người ta bây giờ? Ai giúp họ bây giờ? Okay? Đúng rồi, trong bài gì không? Tôi ấy hỏi trong bài, trong bài đâu dám hỏi. Hỏi đi. Kính bạch thầy, nếu vậy Phật cũng giúp mấy cái chuyện định vậy đó. Rồi cái nhóm người mà họ hiểu như vậy thì họ nói mình á cứ làm ngũ nghịch đi rồi cái làm được Phật giúp, còn cái người không có làm ngũ nghịch thì Phật không giúp thì sao? Là tôi nói như vậy, thầy mình nói là giúp hết tất cả, ngay người muốn Phật. Phật đâu có nói tôi giúp cái người tốt đâu. He says, she helped me clarify the point that I may have glossed over. Says then if the Buddha specializes on helping these evil people, what about the good people? It doesn't sound fair. I said no. The Buddha says I help everyone, including the evil, the most evil people. Okay. Any other question? I don't want to back up. Okay. Or the people who commit the 10 evil deeds, hoặc những người tạo cái tập ác. Okay. If anyone can recite his name for 10 times, bất cứ người nào có niệm Phật được 10 lần. Okay. Each recitation at that time, at death time, can erase, has potential to erase 800 million kalpas of birth and death offenses. Okay, now the Buddha, when he says, I want to help these people
who committed the 5 evils, the 5 rebellious offenses, the most evil people. But if they meet certain requirements, and Đức Phật nói rõ ra là giúp những cái người cực ác với điều kiện niệm Phật được 10 lần, nhất tâm bất loạn. So he says, I will help these people if they, at that time, they're able to recite my name 10 times with one mind and confused. Then I allow them to bring their own karma to be reborn to my name. That's his vow. Phần ngài nguyện là ngài A Di Đà Phật có cái nguyện rằng là nếu như theo cái nguyện đại tập một trong 48 ngàn nguyện của ngài, nói những cái người nào khi mà chết còn dầu có cực ác đi nữa, nhưng đều nếu niệm Phật được 10 lần, niệm được hồng danh của ta 10 lần với một nhất tâm bất loạn, thì ta sẽ cứu họ, giúp họ đỡ nghiệp bản sanh. Okay? Any questions? Yes. Those 10 times have to be at death time, or if you've done it previously in your life with 10 times with one mind unconfused, is that sufficient? Very typical American question. Like, what if you die unprepared? Okay, let me translate. Câu hỏi là cái 10 lần này là khi mà chết, lúc chết niệm 10 lần hay là có thể niệm trước khi mà chết được không? You refer to the evil people, right? Well, I'm actually just meant in general. We're talking about evil people right now. Why are you talking in general? What a silly question. I'm going to answer the question for evil people only, and then when I move to the general question, you can ask the same question again. Okay? I'm talking about evil people. No one wants it out. Tôi muốn bàn nó đề cập là nói đề cập cái bất loạn lúc nào. Tôi nói tôi muốn đề cập về những người mà thập ác, những người cực ác thôi. Còn đại khái thì tôi chỉ tới phần đó mình sẽ giảng sau về phần đó. Thì ai không biết thì phải trả lời những điều mình đợi sau. Let's say you're a very evil person. Hạng bia cái vị rất là ác. Okay. Now I have 4 children playing among each other in the back. They're having a good time too. No, it's okay. Don't hurt them. Amazing. People can be so children can be so innocent. Wonderful. Let's say you're a very evil person. You're a very evil person. I'm sure you know by you may have met some of these types of people before. Những người mà cực ác cái gì có thể đã từng gặp những người như vậy. What chances do you think they have, but in being able to recite the Buddha's name 10 times when my mind confused while they are alive? Thế mình nghĩ coi, những người cực ác như vậy, quý vị nghĩ họ cái cơ hội gì mà họ có thể cho phép họ có thể niệm Phật mà 10 lần nhất tâm bất loạn nếu họ còn sống được? Chắc chắn là không có. It's virtually zero. Okay? They're too busy being evil. They don't have room to recite the Buddha's name. They have time to recite the Buddha's name. Chắc chắn là những người mà thật cực ác họ không có thì giờ để niệm Phật, đúng họ. So this refers to the fact that 10 times the death time is more likely. Nhưng điều khi mà chết, cái tình hình nó khác. Here's what happens when you near death. And this is a scary thing for very evil people. Tại vì cái vị sắp chết rồi, trong lúc trước khi mình chết sắp chết tới nơi rồi, thì có một chuyện nó xảy ra mà nó rất dễ sợ cho mấy người cực kỳ ác.
You know what it is? Biết là gì không? Anyone? Hả? Gì? It says the creditors come and harass them. Yeah. When they're evil, they're not afraid of creditors. Ác là đâu sợ. Biết sợ gì không? A terrible thing happens. The mind becomes good. And the split moment before they die, the mind becomes good. Just before they die, the mind leans towards goodness. Cái rất là kỳ cục. Là cái người cực ác đi nữa, cái giây phút, cái sát na trước khi họ chết đó, cái tâm họ hướng thiện, thì lúc đó nhìn Phật, thì lúc đó lúc mà họ có cái cơ hội để mà nhập được cái niệm Phật này. Tuyệt vời như vậy. So this is fascinating about the thing, about the situation. Just as you are about to die, the mind becomes good, and that's when you're able to recite the Buddha's name. And the chances of reciting Buddha's name 10 times with one mind you confuse are pretty high. And some people, có một số người có căn cơ họ lúc mà giờ cực ác, họ vẫn có thể niệm Phật được, nhận đắc được nhất tâm bất động. Okay? Any questions? Bạn có vấn đề không? Kính bạch thầy, vậy là lúc mà lâm chung mà cái cận tử nghiệp của họ chứa đầy cái ác vậy đó, mà họ lại nhớ tới cái thiện bạch thầy. Trước khi chết họ thành thiện, không có hướng thiện. Thành bởi tôi nói mới dễ sợ, là những người ác họ rất là sợ thiện, họ đâu có sợ ác, họ chỉ sợ thiện thôi. So that's why I said earlier, my joke is that the evil people, a terrible thing happens to them is that they become good. It's a terrible thing for them. They're not afraid of evil, they're only afraid of good. They're only turned off by goodness. Sister. Nhiều ngàn năm rồi. Bạch thầy, ví dụ như trong cái tuần Phật sách vừa qua thì chúng con có thể là được 10 niệm bất loạn hay không? Question, in the last 40, did we attain the Buddha recitation Samadhi? No. Oh. Yeah. Next question. Có dễ vậy, khó nhiều lần. Cái người mà hỏi câu đó chắc chắn chưa nhập được. If you ask a question, you find yourself asking that question, or wanted to ask me the question, I guarantee you didn't make it. Okay. Next question. Kính bạch thầy, niệm Phật thầy nói chú tâm ngay đơn điền đó, thì 10 niệm đó mà không biết sao bạch thầy. Tôi đâu biết được, cô tôi hỏi cô, sao tôi hỏi cô, tôi hỏi ai bây giờ? Bởi vì hồi nãy thầy nói, người mà hỏi vậy là con không mặc định được thì con nghĩ là Cái người mà hỏi như vậy thì chưa nhập định thành mới hỏi, chứ còn mà nhập định rồi đâu có hỏi đâu. Con nghĩ cái người ta hỏi vậy đó là bởi vì thầy dạy cái phương pháp là chú tâm ngay đơn điền, thì nó lại không có cái vọng nào vô hết, thì ta có thể là hy vọng ta không có một cái vọng nào hết. Con mỗi lần chú tâm như vậy đó là con thấy đâu có cái vọng nào nó vô. Tại vì khi nào cô xong rồi tôi tới nơi tới chỗ rồi thì sẽ hiểu. Tôi ngồi tưởng tượng không? Tưởng tượng làm đi. Okay, any other question? Vâng, thầy. Con xin hỏi, hồi nãy thầy có nói là những người nào đến đây
Fortunately, like I said, the people who met with me, who study here, one of my goals is to help them obtain rebirth this lifetime. Particularly, the question she has is about older people. What can they do? Is it too late for them? And they still make it. Actually, old people have a better chance than young people. Thì ra là mấy người lớn tuổi có cơ hội tốt hơn mấy người trẻ tuổi. Because I would die before the young people. And the young people die most likely. Tại sao như vậy? Tại vì chắc là tôi sẽ chết trước mấy người trẻ hơn tôi đấy. So, here's a problem with the reciting the name 10 times. Cái khó khăn của 10 hồng danh của Phật 10 lần quyết được nhất tâm bất loạn rất là khó. It's very, very difficult. It's not easy at all. You have to attend a lot of these phổ trì. Cái gì phải tham gia rất nhiều cái Phật pháp, rất nhiều cái thiền pháp mới có cái cơ hội. Nếu những người vừa tham gia thiền các Phật pháp còn có cơ hội hơn. So for example, if you participate in a Chan Chi as well as Phổ Chi, your chances are multiplied. Or you participate on the Phổ Chi, hoặc cái gì tới tham gia Phật pháp không cũng sẽ có cơ hội, đều có rất nhiều cơ hội. Because just keep it among ourselves, because I don't want to be. This is exclusive club. Okay, I'm not interested in my time is limited. I don't have a lot of time. I have things I have to do. Tôi nói cái thái độ tôi là tôi rất là lười biếng, tôi thì rất ít thì thành ra cái Phật thất này, Phật thất cái mục tiêu Phật thất của tôi á, là muốn giúp quý vị nhập vào cái niệm Phật tam muội. Tôi tổ chức Phật thất để giúp quý vị nhập niệm Phật tam muội. So I reiterate again, we take the time and to organize these 4 chi so that to train you, to help you enter the Buddha recitation samadhi. That's my purpose. I don't want to waste my time. Okay? So those who have enough blessings will make it. Những người mà không có đủ phước sẽ nhập được tam muội. There will be a lot of you. Sẽ có nhiều người rất nhập được tam muội. Okay, but it's hard work. It's a lot of work. Nhập được không phải là dễ đâu, rất là khó. Thành ra phải chịu khó mà tu, phải bỏ công tu rất lâu thì sẽ làm được. It's important to reach that recitation samadhi, especially for you young people, because you have the assurance, you have self-control, you have the assurance to be reborn this lifetime. Những cái người trẻ mà chịu khó tu hành thì nhất có sự tự chủ để có thể được đắc được bản thân kiếp này. On the other hand, if you're older and you will not be able to make it, you will not be able to recite the Buddha's name 10 times at that time or before that. Hoặc là những cái người mà lớn tuổi hơn, học người khác, hoặc trẻ tuổi hơn, mà cảm thấy rằng không có cái cơ hội để mà nhận cái tam muội khi mà còn sống, còn khi mình chết. Then we have this is where we come in. Đây là cái chuyện của chúng tôi. This is where we will able to use the 49-day Dharma to help to send you there. And chúng tôi có thể dùng cái pháp 49 ngày để gửi quý vị đi khi quý vị chết. Okay. Mỗi cái pháp nó có cái điều kiện của họ.
See, every Dharma has its requirements. Cái pháp của ngài A Di Đà Phật á, muốn vãng sanh phải niệm 10 lần. Nhất tâm bất loạn. What happened is that the Amitabha's requirement, what he requires of us, do not take it lightly, because you don't think Buddhas are stupid. When they tell you something because they say these are the conditions for me to be able to help you. You have to work for it. Chư Phật không có khờ như cái vị tưởng đâu. Đừng có nghĩ là chư Phật dễ dàng đâu. Muốn được mấy ngài giúp phải có theo cái điều kiện của ngài mới được giúp được. Muốn được ngài A Di Đà giúp Đức Tăng tới giúp phải niệm được niệm Phật 18 buổi. Ngày 18 buổi ngài sẽ tới một cách niệm pháp niệm Phật 18 buổi. So it's written in the sutras that if you recite the Buddha's name 10 times with mind unconfused, then you will obtain rebirth. Okay. Đó là cái điều kiện. However, nhưng điều cái đó không phải dễ làm, because it's not easy for the majority, the overwhelming majority of the people, the majority of the cultivators. Therefore, there is another pathway. Tại vì nó khó quá đi, thành có một con đường thứ nhì. This is what the patriarchs created. That 49-day Dharma and the rebirth Dharma. Bởi chư tổ mới tạo ra cái pháp và bài vị bản sanh, cái pháp 49, pháp cầu siêu, Việt Nam gọi cầu siêu đó, để trợ lực cho quý vị. Trợ lực là sao? How does that work? They recite on your behalf. Thế cái vị niệm. Ngài đi ra bắt như vậy rồi. Thấy rõ ràng không? Đâu có bị ngài A Di Đà Phật được. Ngài còn muốn ta tới đó đi á, tụi bay phải niệm 10 lần. Bây giờ người ta chết, người ta niệm được thì mình phải niệm giúp người ta niệm sao bây giờ? Okay? That's my interpretation. Okay, so I hope you find someone who can do it for you. Thành ra cái đó là cái mà tôi chỉ có ai nói trong sách là hết tôi chỉ đoán vậy thôi. Tôi nói là tại vì cái pháp ngài như Phật rõ ràng, quý vị muốn ngài tới đón thì phải niệm 10 lần ngài mới tới đón. Ok? Tại nếu như quý vị niệm 9 lần ngài tới đón thì những người niệm 10 lần ta phàn nàn, ta than phiền, ta nói trời ơi thầy Phật sao mà bất công như vậy? Con tu được khổ dễ sợ, con tới con tham gia cái thiền thất của thầy là phải nói là con bỏ học, con bỏ tiền bạc, con bỏ công ăn việc làm, con bỏ vợ, con bỏ con, bỏ chồng, bỏ con tới con tu để con nhập được 10 lần, tụng được 10 lần một phát. Còn người khác không cần Phật cứu như thương, bất công đâu có được, đúng không? Không được. Thành ra Phật khi mà Đức Phật mà đặt cái điều kiện như vậy thì muốn Phật giúp phải gặp cái điều kiện như vậy, đủ điều kiện mới được giúp, đúng không? Nên tôi cũng như sư cô Như nói cho rõ nghe, tại vì tôi không biết vậy cái giờ nói cho rõ là ngày hôm nay thầy Điện Hoa chỉ nói chị đoán thôi, như sư cô vậy, sư cô đọc sách cô đoán ra, cô suy luận ra, còn tôi đọc sách nhiều như cô thì tôi chỉ đoán, tôi đọc kinh tôi đoán rồi, tôi nghĩ là lý do khi pháp 49 ngày tổ sư mà dạy ra là thì các ngài có khả năng tụng được chiếm ra cái niệm Phật 10 lần, nhất tâm bất loạn. Thành bởi vậy Phật cũng tới đón những người mấy tổ sư nhất, đúng không? Lý do người ta làm cái tổ siêu mà không đi được là tại vì người ta trong 49 ngày không giúp cái vị tụng nhập được 5 buổi, 8 buổi thì ráng mà chịu, đúng không? Rồi tôi đoán thôi nha, tôi không biết, mình nói thằng bậy với nhau thôi, đừng có đồn ra, tới hỏi tôi không trả lời không được, tôi nói tôi gì đoán thôi đó. 10 lần nhất tâm bất loạn. 10 lần nhưng mà phải có cái câu mà nói là nước cứu Di Đà vô vũ niệm đó, bất lao đày
tam muội đó. Tam muội. All right. Any other question? Ai thắc mắc gì không? Yes. If I request 49 day practice only and ahead of time, and a person dies in 2-3 years later, do I have to remind you that I already request that for that person? Yeah, I have no. I can't know otherwise. so I can't tell otherwise. You have to remind us. It's your job to tell us when we should start 49 days. And not to ask the question. Usually, we take the money and we kind of forget about it. So I'm kidding. No, you should tell us when it happens. Hỏi là nếu mà tỉnh 49 ngày trước á, trước khi mình chết á, và khi mà họ chết phải làm gì thì nói lúc mà cái đó nhiệm vụ quý vị khi tỉnh 49 ngày rồi, khi mà người thân nhân chết á, thì phải nói cho chùa biết, báo cho chùa biết, chùa bắt đầu làm khác 49 ngày. Đó là công việc quý vị. Nhiều khi mà chúng tôi ngồi thì nhập định một cái không biết trời biết trăng gì hết, thành phải gọi điện thoại cho cô biết cô ký đầu chúng tôi thức chúng tôi ra. Kính thưa bạch thầy, có thỉnh pháp 49 ngày trước khi cái người đó chết đã có thỉnh từ lâu rồi đột xuất cái người đó đi đâu xa để không có gặp thầy rồi chết vậy, rồi có cái pháp đó nó có hiệu nghiệm không bạch thầy? Có hiệu nghiệm không? Phải làm đặc biệt cho nó lúc đó mình chết có 49 ngày mình làm, lúc rút là 49 ngày làm, 49 ngày để gửi họ đi. Mà nếu mà họ không nói mình biết mình chịu không đâu biết, cái đó là cái chướng ngại. Chịu không? Như vậy là cái người mà thỉnh nó ăn 49 ngày đó, họ thì không có đi rời khỏi được cái này, cái báo ân này. Mình trả tiền mà. Nếu mà họ đi rồi mà họ không nói chuyện gì mà trả tiền cho họ. Mình muốn đúng nợ họ làm. Dạ như phải định 49 ngày. Xong rồi họ đi đâu đó với họ bị chết bất đắc kỳ tử, không ai biết hết, rớt bay trong cái rừng. Sau 49 ngày mới kiếm ra cái xác, không ai biết hết. Rồi sau 49 ngày thì mình chịu thôi, đâu giúp họ được mình cướp. Dạ không, ví dụ như là tìm được mà đem lại thầy cũng vẫn làm được chứ. Rồi trong 49 ngày mình có thể làm trong 49 ngày nữa chứ quá cái đó không được các bạn. Sao bữa hổm thầy nói bây giờ cái người thân mà giờ chết mấy chục năm bây giờ xin thỉnh cái pháp giảng sanh cũng vẫn được. Cái đó là cái pháp cá. Cái 49 ngày này là để gửi một cái 49 ngày thôi. Còn cái pháp bà vị bản sanh á thì nó những người mà chết quá 49 ngày rồi phải cần cái pháp kia để mình giúp họ đi. Thì nó lâu hơn một tí, nó chậm hơn một tí là vì nó khó khăn hơn cái 49 ngày nó thuận tiện. Okay. Alright. Just her. Something that she's unclear about. Okay. Anyone else? Anyone else has any other questions? Yes. Can I ask the follow-up question about if somebody does obtain the Buddha recitation samadhi and they recite 10 times, then are they kind of like set? So even if they don't practice anymore, they're still going to, when they die, go to the Pure Land just because they did that at one time earlier in their life. So they don't even have to practice anymore at that point. Yeah, they don't have to practice anymore. That's true. The chances are that they will practice. They will tend to practice because the bottom line is that for you to enter that recitation samadhi, you have a lot of blessing. Tremendous blessing.
The blessings either from prior lifetimes or blessings that are generated this lifetime. When you have the blessings, you enter the samadhi. Okay? So that means that your good blessings, your good roots are maturing. So chances are that once you enter the samadhi, you have some awakening, you have some wisdom unfolding. You begin to see that you begin not to be as attached to the things that you used to be. Okay? So you become a changed person. For example, tomorrow night, and it's an appetizing for tomorrow night, when people will hopefully, some people will share their experience with Shanti. Some of them will say they enter samadhi and there's some this and there. A few people have states. They enter samadhi. And because of that, they have a certain level of understanding. Their outlook on life has changed slightly. They're not as attached anymore to certain things. It's called wisdom. Okay? And one of the benefits of this type of samadhi is that it's fairly involved. It's not easy. Therefore, it requires a lot of blessings. Therefore, if you enter it, chances are that you'll be able to unfold a lot of wisdom. You'll become a changed person. You become a better person. So that means you will probably continue to cultivate some form of cultivation. That's number one. Number two, second aspect is that samadhi is incredible. It feels fantastic. It's better than anything you can experience. Okay? So you got the bug. Meaning that, yes, you go back to your drinks, you go back to your pleasures, but you realize that it's not as great as it used to be. There's something else you experience much better. And that's what entices you to come back to cultivate, to experience it again, hopefully. Okay? Right now, you don't believe it because you're not there yet. If you get into those types of samadhis, it's so fantastic that you want to have more of that. That's why you call it. Rồi là cái người mà nhập từ niệm Phật tam muội rồi, người ta có thể tu được không? Tôi nói thường mấy người nhập được niệm Phật tam muội, người ta sẽ tiếp tục tu. Hai lý do. Lý do đầu tiên hết á, tại vì muốn nhập được niệm Phật tam muội á, quý vị phải cần rất nhiều phương. Cái chữ tự nó thiện, nó thành thục rồi mới nhập được cái tam muội. Thì khi nó nhập được tam muội rồi thì những cái chữ tự tốt đó nó được thành thục, thành ra cái gì sẽ có khuynh hướng muốn tiếp tục tu, muốn làm chữ thiện. Tại cái chữ tự tốt nó chỉ thành việc tức là chuyện tốt là chuyện tốt nhất là tu. Thì cái tốt nhất quý vị có thể làm trong cuộc đời này á là tu. Ok, tốt nhất. Thành ra cái căn cơ nó tốt, nó thành tục ra, nó thực hiện khuyến khích mình có một cái thành tích tu hành nào đó. Căn cơ tốt. Cái lý do thứ nhì là khi cái mình nhận được cái gì phần tam muội đó, nó có một cái khói lạc rất là sung sướng, nó rất là đặc biệt. Cái đặc biệt đó làm cho quý vị thích thú dễ sợ. Hiện bây giờ cái vị nhập định, bây giờ quý vị đã thấy sướng rồi, cái sướng rồi, cái khoái lạc khi quý vị nhập đến nhiều Phật tam muội càng hơn nữa, thành ra mình thích thú. Rồi quý vị trở về lại cuộc sống bình thường quý vị ngày hôm sau, ngày mốt quý vị trở về tối mai quý vị về nhà, lái xe về nhà thì bắt đầu uống rượu, quay tivi, rồi đi chơi này nọ, uống bia này nọ, rồi bắn video game ha. Mấy cô thì uống rượu rồi chải tóc này vẫn thích
khoái lạc thông thường của mình. Xong rồi quý vị biết không, làm như vậy rồi quý vị thấy sướng, cũng thấy sướng như thường, thấy sướng hơn nữa, nhưng đều nó khác, tức là sướng, nó có khoái lạc đó, nó khác cái khoái lạc khi quý vị trong định. Vì vậy quý vị vẫn muốn tiếp tục tu như thường, tại vì mình muốn cả hai luôn, mình muốn sống cuộc đời của mình muốn đâu mình đi tu để mình luyện một tí để mình có được cái sống sướng cả hai luôn. Như tôi vậy, lúc mà tôi cười hắc hắc và tím mắt lại, tôi mới nhận định được tôi sướng dễ sợ lắm. Xong rồi tôi xuất định một cái, tôi ra lại tôi thấy khổ tôi phải kiếm cách tôi cười lại để tôi nhập định lại, không? Hiểu ý vậy? Cái ý tôi nói là khi mà quý vị hưởng thụ được cái sướng đó rồi đó, tự nhiên quý vị muốn tu để tiếp tục có những cái loại khoái lạc như vậy hoặc là hơn như vậy nữa. Tại như vậy quý vị biết không? Let me tell you something. Okay. The bliss you experience from cultivation, it keeps on getting better. Cái gì mà rất là thích thú. Quý vị tu hành cái sung sướng, quý vị khi cái tu hành quý vị ngồi 5 tiếng ngồi sướng như vậy, càng ngồi càng nhiều càng sướng hơn nữa. Càng tu nhiều, cái khoái lạc nó càng hơn. Phải anh Jasmine? See, Jasmine, this is what Jasmine does. On the weekend, she goes to Rosemead to take care of her nieces and nephews. Như cô này, and work around the temple. Như cô này cuối tuần là cô tới lái xe từ San Diego tới đây, 2 tiếng đồng hồ tới đây để mà lo cho mấy đứa cháu. Xong rồi làm việc cho chùa. But then during the week, that's when she rewards herself with practicing meditation by the big house. You still live by yourself? Wow, such blessings. Trong tuần thì ngồi thiền của mình ở nhà, với cái nhà ngồi luôn cái nhà lớn vậy, không mình ở ngồi thiền thôi. Lúc ngồi thiền mình sướng dễ sợ, khoái lạc dễ sợ. Cô mê thì nó thôi, có đợi cuối tuần cô làm việc xong cô về cô thiền thôi, chứ còn cô đâu thích cái chùa đâu, cái chùa làm việc không. Như có sống, phải có đi đôi như vậy, nên mình phải tạo phước xong việc mình tu được. Nếu cái việc ngồi không xếp bằng không đủ. The point is in cultivation, I was giving an example of Jasmine when she comes to the temple to take care of her nieces and nephews and then work around the temple project. And then she drives back to San Diego 2 hours away and goes to work during the week. And then, but after work, that's when she goes home and goes to her big house and meditate. And she gets so much joy out of it. So that's balance. You need to have a balance of creating blessings and then cultivating. That's much more stable. All right. Any other question? I still have 17 more minutes. Nói như vậy là bà còn muốn ngồi 17 phút vậy được. Thầy con hỏi cái vui của cái định với cái vui sướng là của cả ngày của cuộc đời nó khác nhau, mà sao vẫn dùng cái tiếng khoái lạc theo con nghĩ cái tiếng khoái lạc là vui của cả ngày cuộc đời, còn cái vui ở trong định nó an lạc, dùng vui để nó phải làm tẩm nó động không sợ. Có thể là tôi xài chữ đạt. Nếu tôi xài chữ đạt thì cảm ơn cô đã sửa. Tôi chỉ xài chữ khoái lạc, tôi vừa dùng vừa hai ý nghĩa cùng một lúc luôn. Khoái là khoái chí, lạc là ăn lạc. Khoái chí của em ngồi mình thích mình rung đùi. Mình cái thú vui của cái thế gian này mình thấy sung sướng, mình muốn rung đùi, sung sướng rồi muốn rung đùi. Quý vị bây giờ các cảm giác đó chưa? Mình khoái chí quá, mình rung đùi, đó không? Chưa? Thì rồi chưa biết sướng là cái gì, còn chưa hiểu cái thế gian khác. Không phải con thấy. Rồi xong rồi cái lạc là cái ăn lạc. Thầy nói
rung đùi đó là ở trong gia đình, ở người lớn không có cho rung đùi. Vậy dạy không được. Động cấm thiệt rồi. Cái an lạc là sao? Cái lạc biết là gì không? Có biết lạc là gì không? Có biết lạc là gì? Gặp cô biết không? Lạc là gì? Có biết không? Hỷ lạc, an lạc, tôi thấy ở trong thiền nó dùng cái từ đó. Nghĩa là gì? Lạc là gì? Khoái lạc, hỷ lạc, rung đùi lạc là cái gì? Cô cái tưởng cô dùng biết cái chữ danh từ Phật giáo, tôi có mới chế danh từ mới. Rung đùi lạc là cái gì? Đấy. Mấy cô kia biết lạc là gì không? Hỏi trả lời rung đùi lạc là gì? Nói ai chịu tưởng là ăn lạc, hỷ lạc là cái gì? Lạc là cái gì? Mấy người khác có ai biết không? Lạc là cái gì? Không biết là tôi không trả lời. You don't know, I'm not gonna tell you. You have to come back tomorrow night. Lạc đó là cái niềm vui mà ở trong cái nội tâm cái lúc mà thanh tịnh. I'm making fun of her. She says she corrected me. She says you used the Vietnamese the wrong Vietnamese words. I said which words? She said this kind of this. I use the word pleasurable bliss. Okay, pleasurable bliss, pleasure bliss. And she said, but it seems like it's not the same as the Buddhist meaning versus the worldly dharma. The worldly dharma pleasure is more like sensory pleasures where you smell something nice, you taste something nice, you drink something nice, you touch something nice. That's pleasurable. But the bliss is different. It has different connotations. So I asked her, so she said, shouldn't you say peace and bliss, like the Buddhists call it, say it? I said, no, in Vietnamese I have the option of using pleasure and then bliss. I have the best of both worlds, both the pleasure from the worldly pleasures and the bliss from the Buddhist perspective. So I asked her, have you experienced the word pleasure to the point where your knees shake because you feel so good, you feel so good about yourself? Have you experienced that, any of you? Especially the man, especially the right hand, the right knee. You feel so good about yourself, and your right knee goes like this. I'm kidding. I'm making fun of her. So I said, so I created a new Vietnamese word. I say, you shake your knees bliss. Have you experienced that? Anyway, so I asked her, what is bliss? Does anyone know what bliss is? Bliss refers to the pleasure you experience while you are in samadhi. Cái lạc á, mà trong Phật giáo mình dùng từ lạc đó là cái khoái lạc mà quý vị hưởng khi quý vị ở trong cái định. Cái lạc đó nó chỉ có khi nào quý vị nhập định mới có được cái lạc. In other words, you cannot experience bliss unless you enter samadhi. And this is what motivates people to cross their legs, because they feel good. That's the bliss. Những người ngồi thiền, ngồi niệm Phật, ngồi thiền là tại vì một số họ nhận định họ thấy cái thích thú, cái sung sướng, cái lạc của cái thiền. Any other question? Ai có mắc gì khác không?
They would see a gold lotus as big as the sun appearing in front of them, and in a single thought, they will be born there. Những người cực ác, mà trong cái lúc mà lâm chung mà đọc niệm Phật được 10 lần mà nhất tâm bất loạn, thì lập tức được vãng sanh. Ta thấy một cái hoa sen lớn như mặt trời hiện ra trước mắt họ sẽ được sinh, họ vãng sanh vào cái hạ phẩm. So they will be born into the lower quarters, lower grade quarters, lower grade quarters. Mặc dù họ cực ác, mặc dù họ tạo rất nhiều lỗi lầm, cuộc đời họ không có gì thiện hết. Cái thiện, những người này nhiều khi cái thiện nhất mà họ tạo ra cuộc đời họ là được niệm Phật 10 lần lúc đó trước khi chết. Chứ còn cuộc đời họ còn làm chuyện ác không. For example, even the most extreme people where they do evil their entire life, the only good thing they do, the single good thing they do is able to decide the Buddha's name 10 times in one mind unconfused. That's the only time when they do anything good at all. They still obtain rebirth to the lower grade quarters. It's called One Yin Palace. Cái chỗ mà hạ phẩm là cái tòa trong lâm. Okay, and we send at least one person there. Chúng tôi đã gửi người tới đó. All right. Any other questions? Anh không mắc gì khác không? Yes. I was just wondering, does the bliss from samadhi, does that necessarily entail like sensory withdrawal from the six sense organs? Does that involve the mind being withdrawn from the six sense organs? Is that essential to that samadhi bliss you're talking about? Okay, David. Does that bliss you were referring to, the samadhi bliss, does it necessarily involve being withdrawn from the six sense organs? Is that an essential component of it, or is that not necessarily active? I don't know. I don't know what you mean by being withdrawn to the sensory organs, because it is such a worldly perspective. When you enter samadhi, it feels good. What else you want to know? Why is it important it has to be withdrawn from sensory organs? Where's the delineation, the withdrawal? The withdrawal is very, very, very confusing, very inaccurate. Okay? That's why I can't answer. It just feels better. It feels good. You experience that, right? The one good thing you experience when you're in samadhi is what? That you don't normally do. Câu hỏi là khi mà mấy nhóc nó hỏi nó hỏi là mình đừng có học trò như vậy, đòi những chi tiết cũng cần thiết. Hỏi là cái nhận định cái lạc của định đó, nó tại vì nó là những cái chủ quan, cái giác quan mình nó bị ngừng hoạt động là sao mình bị phân chia, cái giác quan không còn làm việc nữa. Tôi nói tôi đâu biết đâu. Hay dùng chữ Anh, dùng chữ Anh nhiều cái chữ mà nó tôi dịch ra tiếng Việt, tôi dịch nó chính xác hơn. Tiếng Anh nó dùng chữ trật. Tôi nói tôi trả lời tôi không biết. Bây giờ tôi giảng nghĩa cái việc là tại sao nó sướng và cái việc tại sao cái việc sướng. Đúng cái gì nhập định có một cái sướng, cái việc thường ngày cái việc không có. When you enter samadhi, you experience a kind of pleasure and a
kind of bliss that you don't normally have, which is what? Janice, what is that? You have to explain this to the children, especially my mind, who can now sit in full lotus. It's impressive. If my mind asks you, what kind of pleasure am I experiencing? Why are you going to tell her? The one thing that you experience when you are in bliss is that you don't think anymore. Your mind ceases to be active. That state is very blissful. Because normally your mind is so chaotic, so noisy. It says, look to your left, look to your right, look. Okay, the mind is always jumping around. It's very tiring. I don't know about you, but like you're always so hungry, so greedy. You want this, you want that. It's so chaotic inside your mind, normally. So when you enter samadhi, the mind dies down. It dies down. And it blanks out. That state of lack of mental activity is very blissful. So yes, the answer to your question is yes. I was making fun of you. You suspend all your sensory organs, that's why the mind becomes less chaotic. That's what you meant by withdrawal. Thành ra cái là của quý vị có khi quý vị tôi nhìn là cái tâm quý vị nó lắng xuống, nó không có hoạt động nữa, nó không bị người ta giày vò nữa, không bị nó kéo này kéo cái nó bắt nó cái giày vò mình hoài, nó làm cái luẩn quẩn hoài, cứ nhập định nó trống hết, nó sướng. Cái mà cái tâm nó không làm việc nữa, cái trạng thái rất là sướng, không còn lo, không còn sợ, không còn cái gì hết. Okay. Thành đó trả lời là hồi nãy câu hỏi là nó ngừng lại mấy cái giác quan, nó ngừng lại là đúng. Tại vì mấy cái giác quan nó không, nó cũng ngừng lại, nó không làm phiền, biết làm phiền. Thường ngày khi mình còn ngoài định, không có bị xúc định, thì mấy cái giác quan nó dày vò mình, nó nhắc mình hoài, nó bắt mình ngửi, nó bắt mình nghe, nó bắt mình nhìn. Okay. Mình chưa muốn bị giác quan mình lôi kéo. Còn cái việc nhập định đó, mấy giác quan, mấy ngũ căn mình bắt đầu nó bớt làm việc. Cái định càng cao, cái giác căn, cái ngũ căn nó càng ít làm việc. Nhưng mà nó vẫn biết. Biết. Ví dụ vẫn biết nghe ở trong mấy cái giác quan nó nghe gió thổi thì cũng biết, không biết không hả thầy? Không biết không hả thầy? Thì cái loại định mà tôi nói này là loại định là không biết. Chứ mà cái định của Đức Thích Ca đó là trong có loại định biết, có loại định không biết. Yeah. Tôi cái chọc coi chơi mà. Như vậy thì giống như một cái người say rượu, họ cũng không biết gì hết, thì họ cũng sướng trong lúc đó. Định đó. Tôi suy nghĩ là tôi phải nhớ lại lúc mà tôi say sướng chỗ nào. Khi tôi nói tôi sướng, tôi phải nhớ lại tôi sướng chỗ nào. Sướng cái say, sướng cái quên. Sướng cái tôi hỏi có lý thôi chứ không phải là lẩm cẩm đâu. Cái sướng khi mình say á, mình có cái sướng là tại vì lúc đó mình bớt suy nghĩ, mình bớt lo. Có mấy người gật đầu, mấy người gật đầu tôi lo, mấy người gật đầu thế lo, mình chỉ lo mình ra không có ai gật đầu không? Có hai người khờ thiệt là khờ gật đầu. Mấy cô này khờ thiệt là khờ. So I explained. I said. She said, the pleasure from the bliss is that
you no longer receive the external stimuli. I mean, she says that you still can feel the wind, you can still smell. I said, no, it's not the kind of samadhi I'm talking about. He says, the samadhi I'm talking about, the bliss, the strong bliss is the one that comes from your blanking out. Your sensors they stop functioning, so that you're less disturbed by the externals. Okay? That bliss is much deeper, much more blissful, much better. And she says, so that bliss where you blank out is no different from the pleasure you experience when you drunk. And it made me think, because I had to remember when I was drunk, what made me feel good. I look back and I said, when I was drunk, I felt good because I stopped worrying, I stopped thinking. I don't care anymore. All I can think of is my booze. Okay? So it's a lot. I have no worries. I'm not thinking. I'm only thinking one thing, is single-mindedness. And so when I was saying that, I was looking around to see who's approving. I saw two people nodding their heads. I said, "You guys are so naive. Can't believe it. You're supposed to not move. You're betraying your. Never mind. Now I know who likes to drink. You biết người nào thích rượu. Alright. Cái say ấy, nó giống như vậy. Nhưng điều nó còn xa lắm. Tại vì mặc dầu như vậy, mặc dầu mình say mình sướng là mình bớt lo, mình quên hết, nhưng mình còn nhớ như thế, vẫn còn nhớ rượu, mình còn nhớ uống. Lúc mình cô nhập định, cô không còn nhớ rượu nữa, cô không còn nhớ uống nữa. Thành ra cái tâm nó trống hơn, tại vì sướng hơn nhiều. So I bring it out because I want to be fair to her. If I criticize her, it has to be based on fact. So my point is that I prove my point by saying when you're drunk, even though you feel good, you feel very good because you have a lot, your mind is a lot lighter. But you still think about booze, you still think about drinking. You like to drink, you still want to keep on drinking. So even though your mind is unburdened of a lot of things, you still are stuck on the booze and the drinking. Whereas when you're in samadhi, those two things don't exist. Therefore, your mind is blanker. Therefore, your bliss is much greater. Đồng ý không? Con hỏi chứ con đâu có biết uống rượu đâu. Any other questions before we stop? We have two questions and then we stop. Yes. First, go ahead. Như là phần thầy, nếu mà 10 niệm nhất tâm bất loạn thì nó sẽ xảy ra trong tích tắc thôi, chứ nó không phải là một sự kéo dài lâu như là nhập định của thiền. Theo con nghĩ, con không biết đúng hay sai. The question is, did 10 recitation one may confuse? Is that how long is that? Nó có thể lâu, không có thể ngắn. Nếu mà cái điều kiện Phật nói là chỉ cần đủ 10 lần là xong. Có nghĩa là xong. Cái người nhớ đến người ác không? Họ ác quá. Cái tâm thiện nó chỉ có tí xíu thôi. Trong tí xíu niệm đủ 10 Phật, 10 lần là đủ. Ngược lại nếu cái vị tu nhiều á, thì hành vào nhìn nhờ tới Phật thất, nhập cái nhìn Phật tam bộ có thể rất là lâu. Tại vì hoàn cảnh đều muốn vãng sanh á, muốn đỡ nghiệp vãng sanh chỉ cần niệm Phật 10 lần thôi, 1 lần thôi là đủ. Kính bạch thầy, con nghe mấy người nói là cái lúc mà đăng chung đó, người nào cũng vậy, cái trung âm thanh đó, tích tắc ngay cái lúc đó là họ có thể là họ đi về cái hướng ra giữa trong, nếu mà đừng có một cái niệm nào khởi hết trơn thì họ có thể đi lên được cái này, phải không? Ai nói? Con
thì ngay việc đó đừng có một cái niệm nào nó khởi lên nó cản trở. Thì con so sánh thấy giống như là cái câu mà nhất của Di Đà vô cái niệm đó, đừng có một cái niệm nào mà nó xen vào. Đúng. Giờ hỏi Tây Tạng, hỏi tôi đâu, người Tây Tạng hỏi tôi mấy cái chuyện nào tôi biết. Con hỏi thầy, bởi vì thầy có nhất định thì thầy. So the answer is in order to guarantee your own rebirth, you only have to recite the Buddha's name 10 times. And it could be just one split second, you can do it. That's all it takes to obtain rebirth. So, however, if you go to a 4G, a different environment, the environment may be suitable for you to be able to enter the samadhi for a very long time. So, the samadhi has nothing to do with the length of the samadhi. You just have to enter the state, however long it doesn't matter. Okay? Right. Thomas, you have one last question. I was just wondering how that samadhi where the mind blanks out, how different from deep sleep? Is there still some kind of awareness? Some kind of awareness of deep sleep. No, it's not sleep. It's a form of a trance that is not the same as sleep. You know, we just said the sensory organs don't function anymore. So what do you need to know? Knowing meaning you use your sensory organs. Am I correct? Why you look at me like that? Oh, well, I didn't quite get the question. Huh? Why do I need to know? I was just curious. No, I mean when you say you know, we still know. Know means you have your senses working. That's how you know. We just talk about the fact that all the sensors are suspended. But sleep is not like that exactly. No. See? No. You know, there are phases of sleep. Sometimes your mind is kind of active during sleep, but it's not. Yeah, sleep, the mind is pretty active. Aren't there some phases of sleep where the mind is not active? Yes, there's some places where they pass out, where we actually pass out. It shuts down. I think. I'm not a sleep expert. All right, we stop here tonight. There are no more questions, and we just save some for tomorrow night. And mai muốn nói gì ngày mai nữa tiếp. Thưa bà thầy, trước khi hồi hướng là chúng con xin phép lễ tạ để ngày mai chúng con ra về. Oh, they're leaving, so they want to say thank you. Okay, fine. Okay, I have to cross my legs again. I was free for. Kính bạch thầy, kính bạch ni sư, kính bạch chư tôn đức, báo ân từ, kính thưa quý bạn đồng tu, đây là tràng ôi. Chúng con trước tiên trì được duyên lành tới đây tu Phật thất một tuần. Tổng số của chúng con ghi danh là 16 người. Tới giờ chót thì chúng con còn lại được 6 người, bởi vì những người khác cũng về để đi làm. Chúng con rất thích cái thời khóa của Phật thất, bởi vì vừa có sám hối 3 thời trong một ngày, rồi chúng con được đi kinh hành, chúng con được niệm Phật pháp khí và ngồi kiết già để niệm Phật. Chúng con thấy chương trình quả là hết sức thâm diệu,
bởi vì trong đó thiền tịnh hành tu, thành ra tạo cho chúng con một sự tiến bộ mà chúng con cảm thấy chưa bao giờ có được. Và đồng thời chúng con cũng có những cái mệt mỏi, cũng có những cái đau giống như cái thời mà chúng con tu thiền thất vậy. Nhưng mà đổi lấy cái sự mệt mỏi, cái sự đau đó là sự tiến bộ và tiếp tục sự kiên nhẫn của chúng con. Thì chúng con nghĩ đó là những cái thành quả rất là đơn sơ mà chúng con trình lên thầy cùng chư công đức để bày tỏ sự biết ơn của chúng con. Chúng con rất là cảm động bởi vì thầy cũng như chư công đức đã lo cho chúng con rất là đầy đủ phương tiện. Môi trường tu học ở đây chúng con cũng rất thích vì nó thanh tịnh, vừa phải, không lớn lắm, không nhỏ lắm. Số người tham dự cũng ở cái mức lúc nào cũng ở mức trung bình, không đông mà không ít, tạo cho chúng con cái sự thoải mái và sự thích hợp để mà luyện công. Bởi vì nếu mà đạo tràng quá đông thì khó mà chúng con có thể thâm nhập được trong niệm Phật, còn quá ít thì có thể chúng con không được phấn khởi. Cho nên trong tuần lễ vừa qua, đối với chúng con cái phương diện nào cũng hết sức là hoàn hảo. Con nghĩ đó là cũng nhờ sự chu đáo của thầy, của chư công đức, sự giúp đỡ của các bạn đồng tu và sự cố gắng của chúng con là một cái sự bày tỏ lòng biết ơn đối với tất cả những vị đã tạo cho chúng con cái cơ duyên được tu tập. Nam mô A Di Đà Phật. Con xin lễ tạ vì các thầy chư công đức, nhất là Lý sư tuổi đã lớn mà lo cho chúng con từ chút như người mẹ hiền. Chúng con cũng nhìn thấy sư Như Hương mỗi ngày quét sân. Chúng con thấy sư Hiền Nhã đã nhắc chúng con điều này việc kia, tất cả mọi người đều quan tâm và chúng con thấy như là được ở trong một cái gia đình, một đại gia đình, trong đó tình thương, che chở, giúp đỡ. Chúng con xin lễ tạ. Lễ Phật một lại rồi. Nhân đây con cũng xin thỉnh chư tôn đức, thầy chư tôn đức và quý bạn đồng tu ngày 23 tháng 7 sư bà chùa An Lạc có mời phái đoàn đến được chúng con. Dạ tháng 7. Tháng 7 là vừa Chủ nhật hay thứ Bảy? Dạ thứ Bảy á. Dạ. They want to thank us for hospitality and they enjoy the stay here. We spend almost the entire week here. We're returning tomorrow. Mai mấy giờ về? Dạ thưa ngày mai là 9 giờ chúng tôi sẽ đi. Ngày mai tôi cũng bận, thành ra tôi phải từ giả đến 2 tuần sau mình gặp lại. Mai tôi bận tôi ở nhà, thành ra chiều tôi mới tới. Ăn trưa xong tôi mới tới. Sáng tôi mới tới. Mình nói để mình từ giả nhau, mình gặp nhau. And they enjoyed it. They make some good progress in the cultivation, amazingly. Cái gì có tiến bộ đấy, tôi làm có tiến bộ, tôi rất mừng, rất là tốt. I noticed they made some progress in their practice. I'm very glad to see that. And they also want to thank the temple and all of us to host them for this event. And in a couple of weeks, on the 23rd of July, so in 2 weeks, on a Saturday, there is a One Yin Dharma Assembly in San Jose. You are welcome to come and join us. That means that the brave souls have to sleep on a hard steel table at night, on Friday night.
Kỳ này thì chú Kiên Trì sẽ đảm trách phần ẩm thực. Và chúng con đã biết là ở đây ăn uống rất là healthy. Chúng con cũng sẽ lo cái vấn đề đó chú đáo. And they promise to take care of the food because the last time, because we don't eat a lot of stuff like onion and garlic, so that would be nice. Okay, vậy quý vị hai tuần gặp sau. Cảm ơn quý vị đã tham gia. Chúng tôi là cái chuyện tu hành là cái chuyện lâu dài, không phải tu một lần là xong. Hy vọng quý vị sẽ có cơ hội tu chung với nhau nhiều lần. Thì mấy cái cơ hội này cũng rất là tốt để mà luyện công. Muốn luyện công có cái môi trường. Bởi vì ngay như ngày Hưu Vân đó, ngày Hưu Vân khi mà muốn giác ngộ phải lò mò cái vụ tham gia vào cái thiền thất để mình giác. Thành ra những tổ sư ta có một quỹ này tổ chức những cái pháp này để giúp đỡ cái việc tu hành. Mấy cái cơ hội cực kỳ hiếm như vậy. Thành ra khi bị tới để được gần một tuần là tôi mừng lắm, là cái gì có phước lắm, phước đại phước. Ok, hy vọng là cố gắng tiếp tục tu hành, trồng phước đi để mà bữa nào tới tu nè ha. Cái gì tưởng lộ bên An. I told them that let me remind you the great master Xu Yu. He cultivated by himself rigorously by himself. He doesn't need any instruction. And he committed to practicing Chan for a long time on his own without his support. He's just self-sufficient. He just gets by. And when the time came, he went to a temple to participate in a Chan assembly. And that's how he got enlightened. Okay. So do not take these events lightly. This is why these Chanchi and these Fochi are very, very important. If you are a serious cultivator, you need to find places like this or the CTTV where you go and participate. You know that besides this CTTV, no other temple they organize the Chanchi or the Fochi the way we do. Quý vị có biết không? Ngoài cái vào thành ra không có chùa nào tổ chức cái Phật thất ấy, thì các mình tổ chức nhà giống như họ. Vì cái để ý thì những cái chi nhánh vào thành khác qua thì có mình làm. Họ tổ chức cùng lắm là đưa một sáng rồi họ tổ chức có Phật thất không? Có chứ hả? Nếu không có thiền thất, có thiền thất không ạ? Không, ngoài Phạm Thành ra, ngoài chùa khác, mấy chi nhánh khác. Cangri có hả? Oh, okay. Very good. I'm glad to hear that. Only a few temples, few branch temples, in a DRDA will organize it. And she said that Calvary has a 3-week channel Buddha participation for cái đó là Sacramento chứ không phải Calvary. There's one place that also organizes the 4G, and the DRBA system is the Sacramento branch of the branch temple. They're a big one. But as far as the other temples I know, they don't organize the 4G. Definitely not the Chanchi. Nhất là những cái thiền thất á, mấy chỗ khác không có tổ chức nha. Maybe ngoài ra cái Sacramento với còn mấy cái chỗ mà họ có công phu mà thiền họ không chịu tổ chức. See what happened is that I say this because I'm sort of expressing my opinion in that the people who understand Chan are not organizing these Chan sessions at all. Những cái vị thầy bên Phạm Thanh mà hiểu thiền á, không có tổ chức thiền.
thầy mà thiền hiểu thiền đó, họ không ngồi, không có dạy thiền, họ không có giảng thiền. Okay, what happens right now is the chant that they learn from the ERDA is from Master Srinivas tapes, the books. There's no live answer, question and answer. Không có người mà giảng nghĩa trả lời vấn đáp cho quý vị những thắc mắc quý vị. Ok, hỏi họ trả lời không được. Okay. So, nói cho quý vị biết á, mấy cái thiền thất này, mấy cái thuật thất này rất là quan trọng, tại vì cái lúc này đây là cái môi trường để cái vị tới mà tu hành nó quý lắm, nó khó gặp được. Thành ra chúng tôi cố gắng tổ chức những cái chuyện này, thì mặc dù chùa mình nhỏ nhưng mình cứ tổ chức đều như vậy thôi, mình bao nhiêu người tới được thì mình tu bao nhiêu người nữa thôi, chứ còn mình không cần biết. Tại vì có cái môi trường như vậy tu mới được. So even though we're a small temple, but I intend to organize these things on a regular basis because it's really important. We just cultivate whoever wants to show up. Okay. Because I remind you that Master Xu Yun, before him to become enlightened, he had to go to a temple to participate in chanting. Mấy cái vị tổ sư đó, họ thường tới tham gia mấy cái thiền thất này nọ để họ nhờ vậy họ nhắc thôi. Alright, because it's not going on you realize that mỗi cái thiền thất Phật thất nó có nhiều hơn cái gì tưởng tượng. Nó là chuyện cái gì? Mấy cái này, mấy cái cơ hội thiền thất Phật thất nó rất là hy hữu, khó gặp lắm, rất là khó. So it's very difficult to encounter these Buddha and the Chanchis, the Hochi and Chanchis, very, very rare. Alright, so and in the future, let me tell you, in the future, when we become more known, better known, trong tương lai chúng ta sẽ có nhiều người biết hơn. We're going to have to limit the participation because I want to keep it so that we have able to serve a fixed number of people. Tôi thì chủ trương của tôi là muốn phục vụ một nhóm người đó thôi. Chứ còn nhiều khi mà như nhiều người ta xin tới tu nó nhiều quá, chúng tôi phải từ chối. Tại vì mình muốn cái quality chứ không phải là cái mình muốn cái phẩm lượng chứ không phải là cái số lượng. Okay. We want quality, not quantity. Okay. Yeah. Mà mô hỏi thưa thầy, từ đây tới cuối năm á, mình còn cái chương trình các Phật thất nào? Okay, good question. We have one for Chi and Chanchi at the end of the year. Một cuối năm sẽ có một cái Phật thất, cái thiền thất nữa. Hai cái tuần cuối cùng của năm á, là sẽ có cái Phật thất, cái thiền thất. Okay. Hopefully Carol will be ready to come and join the 4Chi and the Chanchi. She's very ambitious. She doesn't say anything, but she's working hard at it, right? Okay, very good. All right, we're stopping tonight.
Okay, let's wrap it up. Take a few minutes to wrap it up.